Hi, chị là Ngọc Thảo. Chào mừng các bé đã quay trở lại với Bàn Tay Kỳ Diệu. Và hãy coi hết số này của chị nha. Số kỳ này của chị sẽ làm những dụng cụ học tập bằng Wishy, có thể trang trí cho các học tập của chúng ta xinh hơn và có tác dụng giải trí mỗi khi chúng ta suy nghĩ bài vở thật là stress thì chúng ta có thể bóp Wishy rất là mềm mại và có khi là nó sẽ giúp chúng ta thoải mái và giải bài toán cũng dễ hơn, đúng không? Bây giờ mình sẽ làm đồ cắm bút Wishy hình quả thơm. Thì đầu tiên chị sẽ có một miếng mút như thế này, nhưng mà miếng mút này gấp lại hình tròn thì nó quá dời, nên chị sẽ cắt đôi miếng mút này ra cho nó một nửa thôi. Sau đó sẽ quấn quanh cái lõi cuộn giấy này. Cái lõi cuộn giấy này sẽ là phần phía trong để giữ cho trái thơm của chúng ta được tròn đều. Cắt nha. Cái miếng mút này á là cái miếng mút hồi xưa mà các em lau bảng á, các em có thể tìm mua mấy chỗ bán dụng cụ học tập, đúng không? Trời, được rồi, nhưng mà mình phải cắt chéo một tí để mình dễ dán chứ, đúng không? Xong. Xuống bắn keo. Ra được một tí rồi, nhưng mà mình cũng sẽ dính cho trước để gọi là định hình. Yeah, xong rồi. Tăng. Còn bây giờ chị sẽ bôi Wishy lên. Còn bây giờ mình sẽ tô cho dưới của mình màu vàng. Đó chính là hồ sữa nè, kem cạo râu. Và màu vàng. Màu vàng trái dưới màu vàng. Xong rồi, khuấy đều lên. Trong khi chờ quả dứa kia khô thì chị sẽ vẽ lá dứa. Vẽ thật nhiều lá dứa nha. Tại vì quả dứa của chúng ta cần rất là nhiều lá dứa. Xong rồi, cắt ra. Bây giờ chị sẽ dán 5 chiếc lá này. Dán 5 chiếc lá xếp chồng theo hình vương đẹp như thế này. Sau đó chị sẽ dán 5 chiếc lá này vào cái Wishy hộp cắm bút của chúng ta. Yeah, xong rồi. Bây giờ chị sẽ vẽ mắt mũi miệng cho trái thơm đáng yêu của chúng mình. Bây giờ chị sẽ vẽ mắt cho bé Wishy dứa của chị. Và tay chị rất là khéo, chị vẽ một cái vòng tròn rất là to luôn. Yeah. Bây giờ tô
Sau khi làm xong bé Witchy rồi nhưng mà bé Witchy của chị vẫn chưa được che đậy ở phần dưới, nên chị đã cắt một miếng bìa và bây giờ chị sẽ dán cái phần đít lại. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Đợi một chút cho bé Witchy khô đã. Khô cái phần keo vừa dán. Chị nghĩ là được rồi đó. Bây giờ chị sẽ cắm thử bút vào Witchy nha, để xem có bị đổ không. Được luôn nè. Không bị đổ bút luôn nè. Hay chưa? Hay chưa? Bỏ qua một bên. Mà hộp bút của chúng ta ngoại trừ việc cắm bút giúp chúng ta có một góc học tập thật là xinh xắn, mà còn có tác dụng giải trí là bóp vô rất là mềm mịn và đáng yêu, đúng không nào? Witchy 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 Witch Witchy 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 Witch Witchy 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 Witch. Thôi bây giờ bỏ qua, chị sẽ tiếp tục phần trang trí cuốn sổ của mình bằng Witchy và làm cuốn sổ Witchy và làm đầu cắm bút Witchy. Rồi và đây sẽ là cuốn sổ ghi chép những điều thầy cô dặn nè, rồi hay là ghi chép những cái điều cần thiết trong một buổi học tập. Và sau khi về làm chúng ta cần phải làm gì, và chị sẽ trang trí cuốn sổ nốt này của chúng ta bằng Witchy nha. Miếng mút lúc nãy còn dư một miếng, chị sẽ cắt để vừa với cái khung của cuốn sổ. Xong rồi. Witchy này hơi dày nên chị sẽ bổ đôi cái này ra nữa. Cắt rất đẹp luôn. Xong rồi, chúng ta đã được hai mặt. Chỉnh lại một tí cho đẹp hơn. Đúng rồi. Bây giờ chị sẽ tô màu Witchy. Màu xanh. Rồi, bây giờ tô màu. Mình sẽ tô bằng màu Witchy luôn. Đây là quyển sổ Witchy của chị, các bạn thấy có dễ thương không? Bây giờ chỉ còn một cái nữa thôi, đó chính là làm những cái đầu bút Witchy thật là dễ thương để gắn lên bút chì hoặc là bút bi của mình, rất là đáng yêu. Và cái phần đó nữa là chúng ta đã đủ bộ dùng học tập cho năm mới rồi. Một bộ đồ dùng cá nhân Witchy mềm mại, vừa có công cụ trang trí và vừa là đồ chơi cho chúng ta, vừa là công cụ trang trí và vừa là đồ chơi cho chúng ta, bóp rất là mềm mại tay luôn nè. Chị để cái này sang một bên cho các bạn dễ nhìn nha.
giờ chị đã làm xong bộ dụng cụ học tập cá nhân có tác dụng giải trí và làm cho góc học tập của chúng ta dễ thương hơn nè. Các em thấy hay không? Và nhớ hãy thử làm ở nhà sau khi xem video clip của chị nhé. Chúc các em thành công và các em ơi nhớ đón xem những số bàn tay kỳ diệu khác của chị Ngọc Thảo trên kênh YouTube Ngọc Thảo vào mỗi tối thứ 5 và thứ 7 hàng tuần vào lúc 8 giờ tối nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.